Chào mừng quý vị đến với bài phân tích hôm nay. Trận Ngọc Hồi Đống Đa năm 1789, một chiến thắng lịch sử lẫy lừng. Như hôm nay, chúng ta không bàn về gươm giáo hay những chiến thuật di chuyển quân thông thường. Thay vào đó, qua lăng kính của tâm lý học thần kinh hiện đại, toàn bộ chiến dịch này thực chất là một cỗ máy hủy diệt có hệ thống. Một cỗ máy được thiết kế vô cùng tinh vi, nhắm thẳng vào tâm trí và đánh sập hoàn toàn khả năng tư duy của 29 vạn quân Thanh. Nào, hãy cùng đi sâu vào vấn đề này. Có một trạng thái tâm lý cực kỳ đáng sợ gọi là giai đoạn khán giả. Quý vị cứ tưởng tượng đó là lúc một người hoảng loạn đến mức đóng băng hoàn toàn nhận thức, họ mất đi khả năng phản ứng, chỉ có thể trân trân đứng nhìn cái chết ập đến với chính mình mà không nhấc nổi tay chân. Và đó chính xác là cơn ác mộng mà lực lượng viễn trinh khổng lồ của nhà Thanh cuối cùng phải nếm trải. Chuyện gì đã thực sự xảy ra bên trong bộ não của họ? Phần 1. Điểm khởi đầu. Vũ khí hóa sự kiêu ngạo. 290.000, 29 vạn quân, một con số thật sự khủng lồ đúng không? Bất kỳ ai nắm trong tay một đội quân đông đảo như thế cũng cực kỳ dễ sinh ra ảo tưởng về sức mạnh. Tổng đốc Tuân Sĩ Nghị đã rơi ngay vào cái bẫy tâm lý này. Quân Tây Sơn đã chủ động rút lui khỏi Thăng Long, ru ngủ kẻ thù vào một trạng thái hoàn toàn mất cảnh giác ngay dịp Tết. Tuân Sĩ Nghị kiêu ngạo đến mức tin rằng mình là bất khả chiến bại, vứt bỏ luôn cả những bước trinh sát phòng thủ cơ bản nhất. Và trong khi kẻ địch đang mải mê chìm đắm trong tiệc tùng, thì hoàng đế Quang Trung lại ráo riết chuẩn bị cho 10 vạn tinh binh của mình. Không chỉ bằng vũ khí sát thương, mà bằng một quá trình cực kỳ quan trọng gọi là tiêm chủng tâm lý. Điều thực sự thú vị ở đây là cách Ngài sử dụng sự gắn kết văn hóa để làm vũ khí. Lời hịch vang dội này hoàn toàn không phải là những câu từ sáo rỗng. Bằng cách kêu gọi bảo vệ các tập tục thiêng liêng cốt lõi như để tóc dài hay nhuộm răng đen, hoàng đế Quang Trung đã rèn ra một tấm khiên tâm lý vững chắc không thể xuyên thủng. Tấm khiên này giúp binh lính của Ngài miễn nhiễm hoàn toàn với nỗi sợ hãi khi phải đối mặt với một đạo quân đông gấp 3 lần. Phần 2. Chiếm quyền điều khiển hạt nhân bằng âm thanh. Mọi thứ bắt đầu bùng nổ vào lúc nửa đêm mùng 3 Tết tại đồn Hà Hồi. Thử hình dung sự tĩnh lặng của đêm lễ hội đột ngột bị xé toạc bởi một bức tường âm thanh đinh tai nhức óc từ hàng vạn tiếng gõ nhịp và tiếng chống trận. Sự chuyển đổi quá bạo lực này lập tức gây ra hiện tượng cướp quyền hạt nhân. Về cơ bản, phản ứng cảm xúc mãnh liệt đó đã đánh gục hoàn toàn thủy trán, trung tâm lý trí của não bộ. Lính gác nhà Thành rơi vào thiên kiến bình thường, từ chối chấp nhận thực tại khủng khiếp. Kết quả là toàn bộ đồn binh tê liệt và đầu hàng ngay lập tức mà không hề nổ một phát súng nào. Phần 3. Đánh sập vòng lặp ODDA. Đến mấu chốt là đây. Bộ não con người trong chiến đấu vận hành thông qua một vòng lặp 4 bước liên tục: quan sát, định hướng, quyết định và hành động. Việc bị lôi tuột từ trạng thái thư giãn nghỉ lễ sang bạo lực sinh tử đã làm treo hoàn toàn phần mềm định hướng của não bộ. Lính Thanh bị mắc kẹt vĩnh viễn ở bước quan sát. Họ nhìn thấy kẻ thù lù lù tiến đến, nhưng não bộ đơn giản là không thể xử lý thông tin để ra quyết định hay ra lệnh cho cơ thể phản ứng. Phần 4. Cú sốc thị giác và sự quá tải giác quan. Sự tra tấn thính giác dường như mới chỉ là bước khởi động. Đến rạng sáng mùng 5 Tết tại Ngọc Hồi và Đống Đa, sự suy thoái nhận thức bị đẩy lên mức cực độ. Lính Tây Sơn dùng những một bài rơm ướt khổng lồ đi đầu, vô hiệu hóa hoàn toàn đại bác của nhà Thanh. Cùng lúc đó, những bầy voi chiến bọc thép khổng lồ ập đến đè bét mọi thứ. Cú sốc thị giác kinh hoàng này tước đoạt nốt chút khả năng định hướng cuối cùng. Ngựa chiến của quân Thanh hoảng loạn tột độ, hất văng người cưỡi và cày nát chính phòng tuyến của phe mình. Và tại Đống Đa, cảnh tượng bủa vây thực sự giống như một màn địa ngục trần gian. Kỵ binh Tây Sơn bất ngờ lao lên, mang theo những con hỏa long rơm tẩm dầu bốc cháy ngùn ngụt. Sự xuất hiện của chúng tạo ra ánh sáng chói lòa, sức nóng thiêu đốt và khói độc nghẹt thở. Năng lực tư duy của quân thủ thành vỡ vụn hoàn toàn. Sự tuyệt vọng và kiệt quệ tâm lý nặng nề đến mức tướng Sầm Nghi Đống đã thắt cổ tự vẫn ngay tại tháp chỉ huy. Phần 5. Sự lây lan của hoảng loạn đám đông. Giờ thì chúng ta sẽ thấy sự sụp đổ cá nhân này tạo ra phản ứng dây chuyền mang tính thảm họa như thế nào. Ngay khi nhận được báo cáo về sự thất thủ kép chớp nhoáng, nhận thức của Tổng đốc Tôn Sĩ Nghị hoàn toàn đóng băng. Thay vì vạch ra đội hình phản công hay rút lui có trật tự, ông ta bỏ mặc đại quân, vội vã leo lên ngựa trốn chởi thục mạng về phương Bắc mà không để lại bất cứ một mệnh lệnh nào. Và khi những người lính nhìn thấy vị thống soái quyền lực nhất của họ bỏ chạy trong nỗi kinh hoàng vô độ, một quá trình lây lan tâm lý bùng phát, đây chính là mầm mống của hiệu ứng bầy đàn. Sự sợ hãi tột độ của cá nhân ngay lập tức cộng hưởng lại, hóa thành một cơn giẫm đạp cuồng loạn của hàng vạn con người không còn thủ lĩnh và mất phương hướng hoàn toàn. Nút thắt sinh tử cuối cùng diễn ra tại cầu phao vắt ngang sông Hồng. Đám đông hàng vạn tàn quân nhà Thanh lúc này đã mất đi hoàn toàn nhận thức không gian và lý trí, cứ thế chèn ép, xô đẩy và giẫm đạp lên nhau chạy trốn.
Dưới sức nặng khủng khiếp của một đám đông hoảng loạn, cầu phao đứt đoạn, nhấn chìm hàng vạn binh sĩ xuống dòng nước xiết lạnh giá, một cái kết thực sự ám ảnh. Phần 6. Phân tích chiến lược hầu xung đột. Nhìn lại toàn cảnh các biến số này, chúng ta có thể thấy rõ bản chất của chiến thắng. Đây hoàn toàn không phải là một màn đỏ sức cơ bắp. 29 vạn quân Thanh khổng lồ đã bị vô hiệu hóa bởi khả năng thao túng thời gian tài tình và sự thấu hiểu thần kinh học con người của quân Tây Sơn. Kẻ địch bị giam cầm trong sự tự mãn, trong khi quân Tây Sơn di chuyển với tốc độ của một cơn bão, liên tục đánh sập vòng lập ra quyết định của đối thủ trước khi chúng kịp nhận ra mối đe dọa. Tiến trình thời gian ở đây tóm tắt hoàn hảo sự tan rã diễn ra nhanh đến nghẹt thở. Từ nhiều ngày ngủ quên trong nền hòa bình giả tạo, đến vài giờ tê liệt thính giác vì tiếng trống, vài phút sụp đổ hoàn toàn trước voi chiến và biển lửa, cho đến những giây phút giẫm đạp lên nhau để sinh tồn. Cơ chế xử lý dự đoán của bộ não con người không có lấy một khoảnh khắc nào để kịp phục hồi. Và điều đó đưa chúng ta đến một suy ngẫm cuối cùng cực kỳ quan trọng. Chúng ta cần hiểu rằng cấu trúc bộ não con người ngày nay vẫn hệt như những người lính năm 1789. Vậy thì thử tự hỏi xem, ngay cả với kỷ luật thép hay thiết bị hiện đại tối tân nhất hiện nay, liệu tâm trí chúng ta có vỡ vụn trước một sức ép được tính toán thời gian hoàn hảo và giáng xuống vào đúng lúc ta ít ngờ tới nhất hay không? Bài học lịch sử này thực sự phơi bày sự mỏng manh đáng sợ của bộ não con người. Cảm ơn quý vị đã đồng hành cùng bài phân tích hôm nay. Hẹn gặp lại trong những chủ đề thú vị tiếp theo.